Hai thằng vào bắt vịt, bắt trộm vịt. Lâu con màu lâu rồi. Đây phải không? Được con rồi. Ok, bắt được vịt rồi. Sao con to thế? Cây nhà là của nhà cả. Bắt được trộm con vịt rồi. Thêm một cánh ống nữa. rồi. Bà bà ta cắt tết đâu? Hả? Bà đi, bà cắt Tôi nghĩ là tết. tôi ăn xuống thì gầy ạ. Sỏi gầy. Người ăn mới lạc đỡ béo. Đấy. Thế bà già bảo con này vịt già. Cho cầm hai con, nó thấy coi. Hả? Thấy quay nó cầm hai con gì thì... Quay đại